ở yến tiệc trong cung, ta uống ly rượu huynh trưởng được, rồi bị bắt gặp nằm trên giường với tam hoàng tử Tiêu Kính. Phụ thân lấy cớ ta thất tiết trước hôn nhân, liền rút thắt lưng định giết chết ta tại chỗ. Cả điện đầy hoàng thân quốc thích mà chẳng ai lên tiếng, kẻ thì giả vờ thanh cao, kẻ thì xì xầm bàn tán, ánh mắt họ nhìn ta như nhìn một con bướm bị nghiền nát. Chính lúc đó, Tiêu Kính lên tiếng, Thẩm đại nhân bớt giận. Hắn áo quần xộc xệch bước xuống khỏi giường, giọng vẫn dịu dàng như ngọc, bổn vương sẽ chịu trách nhiệm. Tay phụ thân khựng lại. Đích nữ Thẩm gia làm chính phi, còn lệnh muội làm chắc phi, được chứ? Cả điện xôn xao, ta co ro trong chăn, run lên từng cơn, như lại thấy muội muội Thẩm Chiêu Tuyết đứng giữa đám đông. Nàng mặc chiếc váy mới ta vừa tặng hôm kia, trong mắt lóe lên vẻ đắc ý ta chưa từng thấy. Sau này ta mới biết, ly rượu đó không phải thuốc mê, mà là thuốc xuân mạnh, dùng thân ta đổi lấy mạng ta, không phải vì thương xót, mà vì hắn muốn mượn chuyện Thẩm gia, bắt đích nữ như ta cam tâm mở đường cho hắn. Lại muốn muội muội lòng cao hơn trời của ta, dẫm lên lưng ta mà leo lên ngôi chính phi. 5 năm sau, ta thành lưỡi đao sắc nhất của Tiêu Kính, ta vì hắn mà tán tận gia tài, vì hắn lôi kéo triều thần, vì hắn đỡ kiếm của thích khách, cũng vì hắn mà mất đi một đứa con chưa chào đời. Ngày đứa bé ấy mất, Tiêu Kính đang cùng Thẩm Chiêu Tuyết ngắm mai ở biệt viện. Ta nằm trong vũng máu, nghe bà đỡ nói đó là một bé trai đã thành hình. Bất chợt nhớ trước khi đi, hắn nắm tay ta, nói, Minh Nguyệt, chờ ta về. Hắn đã về, sau khi tin Thẩm Chiêu Tuyết mang thai lan khắp vương phủ. Nàng phải hiểu chuyện. Hắn vuốt mặt ta, giọng như đang dạy một con mèo không nghe lời. Minh Châu yếu người, thai này nhất định phải bình an. Trước kia nàng từng sảy thai, vừa hay có kinh nghiệm chăm sóc nàng ấy. Ta đi tự tay sắc thuốc an thai. Ngày đêm không rời nửa bước, nàng nghén, ta bưng nước nàng gặp ác mộng. Ta vỗ lưng dỗ dành. Thẩm Chiêu Tuyết nắm tay ta, tỷ tỷ, tỷ hận muội không? Không hận, ta nói thật. Hận cần rất nhiều sức, mà ta đã không còn sức nữa. Muội cũng không hận tỷ. Nàng nghiêng đầu, ngây thơ như thở nhỏ. Muội chỉ thấy những thứ tỷ có, dựa vào đâu mà muội không được có? Nàng không biết, ta sớm chẳng còn quan tâm những thứ đó. Thứ ta để tâm là đứa con đã mất của ta. Và sự thật ta vô tình nghe được ngoài thư phòng. Điện hạ, sau khi đăng cơ, người định xử trí Minh Nguyệt thế nào? Đó là giọng huynh trưởng ta, Thẩm Minh Sơn. Dù sao Minh Nguyệt cũng là muội ruột của thần. Nếu không phải điện hạ nhất quyết cưới Minh Châu làm chính phi, thần cũng đâu phải hãm hại Minh Nguyệt, dâng nàng cho điện hạ. Giọng Tiêu Kính vẫn dịu dàng như mọi khi. Minh Châu tính tình trẻ con, không để nàng ấy làm hoàng hậu, nàng ấy nhất định sẽ giận. Minh Nguyệt hiểu chuyện, cho làm quý phi, nàng sẽ không oán. Còn đứa bé, con Minh Châu sinh ra tất nhiên là thái tử. Đứa của Minh Nguyệt chẳng phải đã mất rồi sao? Ta đứng ngoài cửa sổ, móng tay bấu sâu vào vỏ cây, máu chảy dọc theo kẽ tay. Hóa ra ta còn không có tư cách để hận. Đêm đó ta về phòng, nhìn mình trong gương rất lâu. Người phụ nữ trong gương dịu dàng, mềm mại, đúng dáng vẻ Tiêu Kính thích, nhưng ta biết dưới lớp da này đang giấu thứ gì. Giấu từng món nợ suốt 5 năm qua, giấu máu thịt của đứa con chưa thành hình, giấu quyết tâm bắt tất cả bọn họ chôn cùng. Đứa con của Thẩm Chiêu Tuyết là do chính tay ta giết, không dùng độc mà dùng chính nàng. Hôm đó nàng nhất quyết muốn gặp ta, nói có thứ hay cho ta xem. Lúc ta bước vào, nàng đang tựa trên giường, nghịch một cây châm vàng, đó là di vật của mẫu thân ta. Ngày ta sảy thai, nàng mượn rồi không trả nữa. Tỷ xem cây châm này hợp với muội hay hợp với tỷ? Ta cười, hợp với muội. Nàng đắc ý lắc lắc đầu, rồi bỗng ghé sát ta, hạ giọng, tỷ đoán xem điện hạ họ gì? Ta lặng lẽ nhìn nàng. Hôm đó tỷ bảo ta đi sắc thuốc. Tỷ đứng dưới hành lang lâu như vậy, là khóc hay cười, ta đều biết. Ta biết tỷ muốn hại ta, nên ta tương kế tựu kế, bát thuốc đó ta căn bản không uống, nhưng ta vẫn động thai. Vì ta muốn điện hạ nhìn rõ Minh Nguyệt của ngài độc ác đến mức nào. Ta cũng cười, muội đoán xem vì sao ta đến. Ta lấy từ trong tay áo ra một vòng ngọc, đặt bên gối nàng. Đây là lễ cập kê điện hạ tặng ta, nghe nói có thể an thai, dưỡng thần. Hôm nay ta đặc biệt đến trả lại cho muội. Nàng nghi hoặc cầm vòng ngọc lên soi dưới ánh sáng, màu ngọc này quả nhiên rất đẹp. Muội dưỡng thai cho tốt. 3 ngày sau, Thẩm Chiêu Tuyết qua đời, nguyên nhân là ăn nhầm hồng hoa, dẫn đến băng huyết, mà hồng hoa lại được tìm thấy trong phòng ta. Khi Tiêu Kính xông vào viện ta đang trải đầu trang điểm, hắn bóp cổ ta, ấn ta xuống trước gương, độc phụ, ngươi dám hại Minh Châu. Ta khó thở, nhưng vẫn nghĩ, điện hạ đã tra rõ chưa? Tay hắn khựng lại. Thẩm Chiêu Tuyết không phải ta giết, là nàng tự làm. Nàng biết thai mình không ổn, đứa bé không giữ được, nên dùng mạng mình đổi mạng ta. Hồng hoa là nàng tự uống, đồ vật cũng do nàng sai người bỏ vào phòng ta. Nếu điện hạ không tin, cứ đi tra mama bên cạnh nàng. Con trai lão nô đó mê cờ bạc, nợ chồng chất, vài hôm trước bỗng trả sạch. Sắc mặt Tiêu Kính đổi khác, ngươi đã biết từ lâu. Ta biết không chỉ vậy. Ta chỉnh lại vạt áo lộn xộn cho hắn. Ta còn biết huynh trưởng gần đây qua lại rất thân với Bắc Cương.
Ta còn biết, điện hạ, di chiếu tiên đế cất trong ám cách thư phòng của ngài là giả. Ta còn biết ngài căn bản không phải con ruột tiên đế. Ngài là con của Lý Quý phi và một thị vệ tư thông mà sinh. Bí mật này Thẩm Chiêu Tuyết cũng biết. Nàng uy hiếp ngài, nếu không để con nàng làm thái tử, nàng sẽ nói ra. Tiêu Kính cứng đờ cả người. Ta chỉ là một người phụ nữ đáng thương, bị muội muội và huynh trưởng liên thủ hủy hoại. Ta chẳng biết gì cả. Hắn nhìn ta rất lâu, rồi bỗng cười. Minh Nguyệt, rốt cuộc nàng muốn gì? Ta muốn sống. Điện hạ, Thẩm Chiêu Tuyết chết rồi. Huynh trưởng chắc chắn sẽ cắn ngược ta, xin ngài bảo vệ ta. Ta nguyện làm mọi việc vì ngài. Mọi việc. Hắn ngồi xuống, bóp cằm ta. Được. Ta muốn nàng diệt Thẩm Minh Sơn. Ta nhắm mắt lại. Huynh trưởng à, huynh trưởng, huynh xem ván cờ này, cuối cùng cũng đến lượt huynh rồi. Đêm đó là trung thu, trong phủ mở tiệc. Huynh trưởng uống hơi nhiều, nói muốn cùng ta ôn chuyện. Chúng ta ngồi trong đình giữa hồ, trăng sáng như nước minh nguyệt. Muội thay đổi rồi, hắn rót rượu cho ta trước khi la mắt muội có ánh sáng. Bây giờ không còn nữa là huynh có lỗi với muội. Nhưng được làm vua thua làm giặc. Muội thua, muội nhận. Hắn sững ra. Nhưng không ngờ ta lại bình tĩnh như vậy. Ta ghé sát hắn, hạ thấp giọng. Nhưng huynh trưởng, trước khi chết Thẩm Chiêu Tuyết nói với ta một chuyện. Nàng nói ly rượu trong cung yến năm đó không phải nàng bỏ thuốc, mà là huynh. Nàng nói huynh vốn không muốn ta gả cho Tiêu Kính, huynh muốn ta chết. Sắc mặt huynh trưởng đổi hẳn. Nó nói bậy. Vậy sao? Thế đây là gì? Hắn giật lấy xem, càng xem mặt càng trắng bệch. Đó là thư năm xưa hắn viết cho Thẩm Chiêu Tuyết, dễ nàng phối hợp thế nào ở cung yến. Sau khi ta chết thì an ủi phụ thân ra sao? Muội lấy thứ này từ đâu? Thẩm Chiêu Tuyết đưa ta. Ta khẽ nói. Nàng nói nếu có ngày nàng chết trước chúng ta, thì bảo ta giao bức thư này cho Tiêu Kính. Con tiện nhân đó. Sao ta có thể muốn muội chết? Muội là muội ruột của ta. Muội ruột? Ta cũng đứng dậy, cười đến nước mắt trào ra. Muội ruột? Khi huynh bày kế hủy hoại thân ta, huynh có nhớ ta là muội ruột của huynh không? Khi huynh bàn với Tiêu Kính cách xử trí ta, huynh có nhớ ta là muội ruột của huynh không? Thẩm Minh Sơn, huynh có biết đứa con của ta mất như thế nào không? Hắn lùi lại một bước. Không, không phải ta là huynh. Ta rút từ tay áo ra một con dao găm, đó là thứ hắn thường đeo bên hông. Hôm nay hắn uống nhiều trong tiệc, lại quên nó trên bàn. Ngày đó Tiêu Kính cùng Thẩm Chiêu Tuyết ngắm mai. Chính huynh sai người đưa thư cho ta, nói Tiêu Kính đang đợi ta ở biệt viện. Ta đến, nhưng thứ đợi ta là thuộc hạ của huynh. Chúng đè ta xuống nền tuyết, đạp từng cú vào bụng ta. Ta nhét dao găm vào tay hắn, rồi nắm chặt tay hắn, chĩa mũi dao vào ngực mình. Nào, huynh trưởng, giết ta thêm lần nữa đi. Hắn run rẩy muốn rút tay lại, nhưng bị ta giữ thật chặt. Muội điên rồi. Đúng, ta điên rồi. Ta nhìn thẳng vào mắt hắn. Bị huynh ép đến điên. Thẩm Minh Sơn, huynh nợ ta một mạng, nợ ta một đứa con, nợ ta từng ngày sống không bằng chết suốt 5 năm qua. Giờ đến lúc huynh trả rồi. Ta bỗng buông tay, cả người ngả ra sau. Hắn theo bản năng vươn tay kéo ta, nhưng bị ta kéo ngã xuống hồ cùng. Nước rất lạnh. Ta mở mắt dưới nước, thấy hắn đang vùng vẫy. Ta đã buộc sẵn đá dưới đáy hồ, chỉ cần hắn chìm xuống sẽ không thể lên nữa. Nhưng hắn biết bơi, hắn đang đẩy ta bơi lên mặt nước. Ta ôm chặt chân hắn, bị hắn đá một cú vào ngực, máu trào ra từ miệng ta. Ta cười dưới nước. Huynh không thoát được đâu, huynh trưởng. Ta đã bỏ thuốc vào rượu huynh uống tối nay. Loại thuốc đó gặp nước sẽ phát tác, khiến tay chân huynh mềm nhũn, khó thở. Quả nhiên động tác của hắn chậm dần. Ta nhìn hắn từng chút một chìm xuống, nhìn tay hắn bất lực côi quạng, rồi cuối cùng lặng hẳn. Ta nổi lên mặt nước, nằm bám vào bờ ho dữ dội. Thị vệ trong phủ nghe tiếng chạy tới. Ta chỉ xuống mặt hồ, khóc thét. Cứu huynh trưởng ta, huynh ấy vì cứu ta. Rồi ta ngất đi. Khi tỉnh lại, Tiêu Kính ngồi bên giường, ánh mắt phức tạp. Dưới đáy hồ có đá buộc vào chân hắn. Tim ta thắt lại, nhưng mặt vẫn không nộ gì. Có người muốn giết huynh ấy. Tiêu Kính nhìn chằm chằm ta. Có người muốn giết hắn. Minh Nguyệt, là nàng sao? Ta càng khóc dữ hơn. Điện hạ, ta làm sao kéo nổi huynh trưởng? Ta biết không phải nàng. Hắn bỗng nói, huynh trưởng nàng gần đây qua lại thân thiết với Bắc Cương, có ý mưu phản. Ta vốn muốn giữ mạng hắn, nhưng giờ xem ra đã có người ra tay trước, giết người diệt khẩu. Ta sững ra, rồi lập tức hiểu ra. Tiêu Kính đang cho ta một lối thoát. Bằng chứng Thẩm Minh Sơn thông địch là do ta ngụy tạo. Ta vốn muốn mượn tay Tiêu Kính giết hắn, không ngờ Tiêu Kính cũng muốn hắn chết. Đôi phu thê chúng ta quả thật tâm đầu ý hợp. Điện hạ. Ta nhào vào lòng hắn. Ta sợ quá. Hắn vỗ lưng ta, giọng dịu dàng, đừng sợ, từ nay về sau đã có bổn vương. Ta vùi mặt vào ngực hắn, ngửi mùi lon diên hương trên người hắn, bỗng nhớ cung yến 5 năm trước. Khi đó ta cũng nhào vào lòng hắn như vậy, tưởng mình đã tìm thấy chỗ dựa. Giờ ta biết trên đời này không có chỗ dựa nào cả, chỉ có sóng dữ ngút trời, và ta phải là kẻ cưỡi lên con sóng ấy. Nàng ta tên Tô Vãn Tình, mẹ nàng là muội muội của mẹ ta, gia đạo sa sút nên đến nương nhờ ta.
Nàng yếu đuối mảnh mai, nói năng nhỏ nhẹ. Vừa thấy ta đã quỳ xuống dập đầu, "Biểu tỷ, xin tỷ thu nhận muội." Ta đỡ nàng dậy, cười thân thiết, nói ngốc gì vậy? Tỷ muội với nhau, sao lại gọi là thu nhận? Ngay đêm đó, ta sắp xếp cho nàng ở viện nhỏ nơi Tiêu Kính hay đi qua. 3 ngày sau, Tiêu Kính sủng hạnh nàng. 1 tháng sau, nàng có thai. Minh Nguyệt, Vãn Tình nàng ấy. Khi Tiêu Kính đến phòng ta, hắn có vẻ áy náy, "Chúc mừng điện hạ." Ta đặt đồ theo xuống, cười chân thành, "Muội muội Vãn Tình dịu dàng đáng yêu, có thể sinh con nối dõi cho điện hạ, là phúc của vương phủ." Hắn sững ra. "Nàng không giận." "Ta giận gì chứ?" Ta thay áo cho hắn, "Thân thể ta không tốt, không thể sinh thêm, có người sinh con cho điện hạ." Ta mừng còn không kịp. Hắn im lặng một lúc, rồi bỗng ôm lấy ta. "Minh Nguyệt, nàng mãi là người phụ nữ hiểu ta nhất." Ta tựa trong lòng hắn, cười dịu dàng. "Hiểu hắn nhất ư?" Ta là người nhẫn tâm nhất Tô Vãn Tình. Đứa bé đó không phải của ta, mà là của Tiêu Kính, nhưng nàng là quân cờ của ta, mẫu thân nàng. Người muội muội gia đạo sa sút kia, thật ra là nha hoàn hồi môn của mẹ ta. Năm đó mẹ ta qua đời, thật ra là bị nha hoàn đó hạ độc mãn tính. Ta điều tra rất nhiều năm, cuối cùng mới biết sự thật. 3 tháng trước, ta tìm thấy nha hoàn đó trong ngôi miếu hoang phía Nam Thành. Bà ta già rồi, cũng điên rồi, miệng không ngừng lẩm bẩm, "Tiểu thư tha mạng." Ta không tha. Ta đưa con gái bà ta vào phủ, để nàng sinh con cho Tiêu Kính, rồi kết liễu nàng. Tô Vãn Tình ôm bụng bước vào, sắc mặt tái nhợt. Muội luôn thấy đứa bé này không giữ được. Ta vội đỡ nàng ngồi xuống, nói bậy gì đó. "Đêm qua muội mơ thấy một bé trai." Nó nói dưới đất lạnh quá. Muốn có người xuống cùng. Tim ta giật mạnh. Trước khi chết, Thẩm Chiêu Tuyết cũng từng nói câu y hệt, "Đừng sợ, có biểu tỷ ở đây, không ai hại được muội." Nàng nhìn ta, ánh mắt đầy ỉ lại. "Biểu tỷ, vì sao tỷ đối tốt với muội như vậy?" "Vì muội và mẹ muội đều nợ ta." 3 ngày sau, Tô Vãn Tình sảy thai vì ngã trong vườn hoa, bụng đập xuống đất. Nàng khóc la nói có người đẩy nàng, nhưng trà đi trà lại, chỉ ra là nàng tự trượt chân. Tiêu Kính nổi giận, phạt hết hạ nhân trong viện, nhưng riêng ta thì không, vì hôm đó ta vừa hay đến chùa ngoài thành cầu phúc. Có trụ trì làm chứng, Tô Vãn Tình nằm trong vũng máu, nắm tay ta khóc. "Biểu tỷ, là tỷ sao?" Ta lau nước mắt cho nàng, khẽ nói, "Muội muội, nói mê gì vậy? Biểu tỷ đang ở chùa, sao đẩy muội được?" Nhưng muội cảm giác được bàn tay đó. "Bàn tay đó trông thế nào?" Nàng sững lại, nhìn không rõ là tay phụ nữ. Nàng nhìn ta rồi bỗng ngẩn ra. Ta mỉm cười, ghé sát tai nàng, "Muội muội, năm đó khi mẹ muội đẩy mẹ ta xuống ao, cũng dùng bàn tay này. Muội nói xem, đây có phải báo ứng không?" Đồng tử nàng có rút. "Tỷ tỷ biết." Ta biết. Ta còn biết đứa bé trong bụng muội. Thật ra đã có trước khi muội vào vương phủ. Muội chỉ muốn tìm người đổ vỏ." Tỷ nói bậy. Ta có nói bậy hay không, muội tự rõ. Ta xoay người đi ra ngoài. "Tô Vãn Tình, muội và mẹ muội đều ngu như nhau, tưởng dựa vào một gương mặt là có thể bay lên cành cao. Nào biết trên cành cao toàn là đại bàng ăn thịt người." Nàng hét lên sau lưng ta. Ta không quay đầu. Tiêu Kính đứng đợi ngoài cửa, sắc mặt u ám. "Nàng ta nói thật sao? Điện hạ tin nàng ấy, hay tin ta?" Hắn nhìn ta, rất lâu sau mới thở dài. "Ta tất nhiên tin nàng." Hắn xoay người xông vào phòng. Một lát sau, bên trong vang lên tiếng hét thảm của Tô Vãn Tình. Ta đứng dưới hiên, nhìn trăng sao phía chân trời. Tô Vãn Tình chết rồi, bị Tiêu Kính tự tay bóp chết. Khi hắn lại đến phòng ta, trên người vẫn còn mùi máu tanh. Ta tắm rửa cho hắn, thay áo cho hắn, nấu canh giải rượu cho hắn. Minh Nguyệt hắn xây mềm ôm lấy ta. "Trên đời này chỉ có nàng thật lòng với ta." "Điện hạ xây rồi." "Ta không xây." Hắn ngẩng đầu, mắt ngấn lệ. Ta biết bọn họ đều nhắm vào quyền thế của ta, chỉ có nàng chưa từng đòi hỏi gì. Ta cười lạnh trong lòng. "Ta không đòi ư? Thứ ta muốn, ngươi không trả nổi. Ta muốn ngươi chết, muốn thiên hạ này đại loạn, muốn tất cả kẻ từng trà đạp ta quỳ dưới chân ta cầu xin tha mạng." Nhưng ta chỉ nói, "Điện hạ, ngủ đi, mai còn phải thượng triều." Hắn ngủ rồi, hơi thở đều đều. Ta đứng dậy, lấy từ ám cách ra một phong thư. Đó là mật thư từ Bắc Cương gửi tới, trên đó viết, "Mọi việc đã sẵn sàng, chỉ thiếu gió đông." Ta đưa thư vào ngọn nến, nhìn nó hóa thành tro. Gió đông sắp đến rồi. Đó là một đạo chiếu thư lập tứ hoàng tử Tiêu dụ làm thái tử, đóng ngọc tỷ của tiên đế, được cất trong tay một lão ma ma ở lãnh cung. Trước khi chết, lão ma ma giao chiếu thư cho đại lý Tự Khanh, nhất thời triều chấn động. Tiêu Kính nhốt mình trong thư phòng, suốt 1 ngày 1 đêm không ra. Ta bưng canh sâm vào. Hắn đang ngồi trong bóng tối, tay nắm chặt bản di chiếu giả kia. Thứ hắn tưởng có thể bảo vệ ngai vàng, nay đã thành bùa đòi mạng. "Điện hạ, uống chút canh đi." Hắn ngẩng đầu, mắt đầy tơ máu. "Minh Nguyệt, nàng tin số mệnh không?" "Không tin." Ta đặt canh trước mặt hắn. "Mệnh ta do ta, không do trời." Hắn cười, nụ cười đầy cay đắng. "Ta cũng không tin, nhưng bây giờ thì sao?" Ta ngồi xuống, nắm tay hắn chỉ một đạo chiếu thư thôi.
Chứng minh được gì? Tiên đế đã băng hà nhiều năm, chiếu thư này thật hay giả? Chẳng phải do người sống định đoạt sao? Mắt hắn sáng lên, ý nàng là tứ hoàng tử Tiêu Dụ tàn bạo thành tính. Tiên đế sao có thể truyền ngôi cho hắn? Đạo chiếu này nhất định là giả, còn kẻ làm giả chiếu thư. Ta mỉm cười là ai? Điện hạ quên rồi sao? Trước khi chết, Thẩm Minh Sơn qua lại mật thiết với Bắc Cương. Biết đâu chiếu thư này chính là do hắn ngụy tạo. Muốn phò Tiêu Dụ lên ngôi, làm loạn triều cương. Tiêu Kính bật đứng dậy. Đúng, Thẩm Minh Sơn chết rất kỳ lạ. Biết đâu hắn sợ tội nên tự sát. Ta cụp mắt xuống, che đi ý cười trong mắt. Những ngày sau đó, Tiêu Kính bắt đầu điên cuồng phản kích. Hắn tố cáo Thẩm Minh Sơn thông địch, tố cáo Tiêu Dụ cấu kết với Bắc Cương, tố cáo đạo di chiếu kia là giả, triều đường gió tanh mưa máu, ngày nào cũng có người vào ngục, có người bị giết. Ta lặng lẽ đứng nhìn, thỉnh thoảng lại đưa cho hắn một lưỡi đao. Điện hạ, Lễ Bộ thị lang có giao tình sâu với Tiêu Dụ. Điện hạ, thống lĩnh cấm quân, gần đây qua lại thường xuyên với thương nhân Bắc Cương. Điện hạ, Mama bên cạnh Thái hậu, từng là cung nữ thân cận của Lý Quý phi. Tiêu Kính ngày càng dựa vào ta, cũng ngày càng điên loạn. Hắn bắt đầu nghi thần nghi quỷ, bắt đầu giết người vô tội, đêm nào cũng gặp ác mộng, mơ thấy tiên đế đến đòi mạng. Nửa đêm hắn giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lạnh đầm đìa, nắm tay ta nói, Minh Nguyệt, ta mơ thấy phụ hoàng. Người nói ta không phải con của người. Tim ta khẽ giật, nhưng ngoài mặt vẫn bình thản. Điện hạ nghĩ nhiều rồi, ngài khí độ hơn người, sao có thể không phải con tiên đế? Nhưng Lý Quý phi, con tiện nhân đó, đã lừa ta. Bà ta nói với ta là đứa con được tiên đế yêu thương nhất. Bà ta nói, ngai vàng này vốn nên là của ta. Vậy điện hạ định làm gì? Hắn im lặng rất lâu, rồi bỗng nói, ta muốn giết bà ta. Ai? Lý Quý phi trong mắt hắn lóe lên vẻ tàn nhẫn. Lý Quý phi biết quá nhiều. Bà ta không chết, ta ăn ngủ không yên. Ta thở dài, điện hạ, dù sao Lý Quý phi cũng là mẹ ruột của ngài. Bà ta không phải. Hắn gắt lên, rồi lập tức nhận ra mình lỡ lời, mặt trắng bệch. Ta lặng lẽ nhìn hắn, hắn ngồi phịch xuống, mệt mỏi gọi tên ta. Ta nói cho nàng một bí mật. Nàng đừng nói với ai, ta thật sự không phải con ruột tiên đế. Lý Quý phi tư thông với thị vệ rồi sinh ra ta. Tiên đế biết, nhưng vì giữ thể diện hoàng thất nên không nói ra. Ta không cam tâm. Rõ ràng ta thông minh hơn Tiêu Dụ, có năng lực hơn hắn, dựa vào đâu hắn được làm thái tử. Còn ta chỉ có thể làm một vương gia nhàn tản. Vì vậy ta làm giả chiếu thư, vì vậy ta cấu kết triều thần, vì vậy ta muốn thiên hạ này ta nắm lấy tay hắn. Điện hạ, ta giúp ngài, ta sẽ giúp ngài đoạt lấy thiên hạ. Ta nhắc lại, bất kể ngài là con của ai, ngài vẫn là người ta yêu nhất, thiên hạ này vốn nên thuộc về ngài. Hắn cảm động đến rơi nước mắt, ôm chặt ta vào lòng. Ta tựa vào ngực hắn, nghe nhịp tim hắn, trong lòng thầm đếm, còn 3 tháng. 3 tháng nữa là ngày giỗ tiên đế. Khi đó tất cả sẽ kết thúc. Ta gặp Thái hậu, vào một đêm mưa, bà sai người truyền ta vào cung, nói muốn ban cho ta ít vải lụa mới. Ta bước vào cung Từ Ninh, lại thấy bà ngồi trong bóng tối, tay lần một chuỗi Phật châu. Thẩm thị, ngươi có biết tội không? Thần thiếp không biết. Không biết. Bà cười lạnh, ngươi thiết kế giết Thẩm Chiêu Tuyết, hại chết Thẩm Minh Sơn, ép chết Tô Vãn Tình, xúi giục Tiêu Kính, tàn hại thủ túc. Những chuyện đó ngươi cũng không biết. Tim ta thắt lại, nhưng mặt không đổi sắc, xin Thái hậu minh xét, những việc đó không liên quan đến thần thiếp. Đủ rồi, ai ra sống 60 năm. Chuyện gì chưa từng thấy, mấy trò của ngươi lừa Tiêu Kính thì được, chứ không lừa nổi ai ra. Ta im lặng một lát, rồi ngẩng đầu, vậy Thái hậu định xử trí thần thiếp thế nào? Bà nhìn ta, bỗng cười. Xử trí? Ai ra, vì sao phải xử trí ngươi? Ta giữ người, thằng nghiệt chủng Tiêu Kính đó. Ai ra đã muốn trừ khử. Cùng con tiện nhân Lý Quý phi. Từ lâu rồi, năm xưa ả ỉ được tiên đế sủng ái, hại chết con trai của Ai ra. Ai ra để ả sống thêm 20 năm. Đã là khai ân lắm rồi. Bà cúi xuống bóp lấy cằm ta, ngươi làm tốt lắm. Thẩm thị, ngươi giúp Ai ra trừ Thẩm Minh Sơn, trừ Tô Vãn Tình, trừ hết những kẻ chướng mắt. Bây giờ, Ai ra còn muốn ngươi làm giúp Ai ra việc cuối cùng. Việc gì? Chết. Tiêu Kính đồng tử ta co lại. Sao? Không nỡ à? Đừng nói với Ai ra là ngươi thật lòng yêu hắn. Không, thần thiếp chỉ không ngờ. Thái hậu lại tự mình mở lời. Ai ra không mở lời, ngươi cũng sẽ ra tay, đúng không? Bà buông ta ra, xoay người trở về chỗ ngồi. Ai ra đã điều tra rồi Thẩm thị,
mẫu thân ngươi bị đầu độc chết. Huynh trưởng ngươi bày kế hủy hoại ngươi. Thứ muội của ngươi cướp mất vị trí chính phi. Ngươi từng sảy thai. Ngươi hận tất cả mọi người, bao gồm cả Tiêu Kính. Thần thiếp muốn gì? Tự do. Ai ra nhìn ra được, ngươi muốn tự do. Ngươi không muốn vinh hoa phú quý. Chỉ muốn rời khỏi nơi này. Đến một nơi không ai biết ngươi, bắt đầu lại từ đầu. Ta đúng là muốn tự do, muốn rời khỏi hoàng cung ăn thịt người này, đến một nơi non xanh nước biếc, trồng hoa, trồng cỏ, sống nốt đời tàn. Nhưng ta càng muốn bọn họ chết. Thái hậu sẽ giúp thần thiếp thế nào? Bà cười, lấy từ trong tay áo ra một lọ thuốc. Đây là túy sinh mộng tử. Thuốc này không màu không mùi. Uống vào 3 ngày sau mới phát tác. Triệu chứng giống như đột phát bệnh tim. 3 ngày nữa là ngày giỗ tiên đế. Tiêu Kính sẽ đến Hoàng Lăng tế bái. Ngươi hãy cho hắn uống thuốc này. Ta nhận thuốc. Thái hậu tính toán hay thật, kẻ 8 lạng người nửa cân. Bà đứng dậy. Thẩm thị, ai ra chờ tin tốt của ngươi. Ta bước ra khỏi cung Từ Ninh, mưa chút rất lớn. Ta đứng dưới hành lang, nhìn tường cung sau màn mưa, bỗng nhớ rất nhiều năm trước. Ta cũng đứng như thế, nhìn ánh đèn rực rỡ trong cung yến, rồi uống ly rượu thay đổi cả đời ta. Khi đó ta mới 16 tuổi, tưởng trên đời thiện ác có báo, tưởng chân thành sẽ đổi được chân thành. Giờ ta 21 tuổi, trong tay cầm thuốc độc có thể giết chính phu quân. Lòng lại bình lặng. Tiêu Kính, đừng trách ta, muốn trách thì trách năm đó ngươi không nên cứu ta. Nếu ngươi để ta chết trong cung điện, giờ ta đã thành nắm đất vàng, không cần chịu 5 năm giày vò. Nhưng ngươi lại cố tình cứu ta, bắt ta sống, bắt ta làm đao cho ngươi, làm khiên cho ngươi, làm quân cờ ngươi có thể vút bỏ bất cứ lúc nào. Hôm đó trời rất đẹp, nắng trong rực rỡ, tung bách ở Hoàng Lăng xanh Tiêu Kính mặc lễ phục, trông tinh thần khá tốt, chỉ có quầng thâm nhàn nhạt dưới mắt. Minh Nguyệt, hôm nay nàng sao cứ thất thần vậy? Hắn nắm tay ta. Có khó chịu ở đâu không? Ta mỉm cười, không, chỉ là nhớ lại vài chuyện cũ. Chuyện cũ gì? Nhớ 5 năm trước. Điện hạ đã cứu ta trong cung yến. Ta nhìn vào mắt hắn. Điện hạ, ngài có từng hối hận không? Hắn sững ra. Hối hận chuyện gì? Hối hận vì đã cứu ta. Nếu khi đó ngài không cứu ta, để phụ thân giết chết ta, thì bây giờ ngài nàng nói bậy gì vậy? Ta chưa từng hối hận vì cứu nàng. Minh Nguyệt, 5 năm qua nàng là người hiểu ta nhất. Nếu không có nàng, ta. Hắn bỗng khựng lại, mày nhíu chặt, tay ôm lấy ngực. Điện hạ, ta đỡ hắn. Này sao vậy? Ta không sao, chắc gần đây mệt quá. Ta dìu hắn sang một bên ngồi xuống, lấy túi nước trong tay áo ra đưa tới. Uống chút nước, nghỉ một lát đi. Hắn nhận túi nước, uống một ngụm, rồi nhìn ta. Minh Nguyệt, nếu ta chết, nàng sẽ thế nào? Tim ta giật thót, nhưng mặt vẫn bình tĩnh. Điện hạ nói gì vậy? Sao ngài có thể chết? Ta nói nếu như hắn nắm tay ta. Ánh mắt phức tạp. Nếu ta chết, nàng có đau lòng không? Ta nhìn vào mắt hắn, trong đó có tình, có áy náy, cũng có bất an, nhưng không có sự hối hận ta muốn thấy. Hắn không hối hận vì thiết kế hủy hoại ta, không hối hận vì cưới Thẩm Chiêu Tuyết, không hối hận vì để ta mất con, không hối hận vì xem ta như lưỡi dao. Hắn chỉ sợ ta rời bỏ hắn. Ta nói, ta sẽ đau lòng. Hắn cười, nụ cười như một đứa trẻ. Vậy là tốt rồi Minh Nguyệt, hứa với ta, dù xảy ra chuyện gì cũng đừng rời xa ta. Hắn nhắm mắt lại, tựa lên vai ta, hơi thở dần đều lại. Ta lặng lẽ ngồi yên, nhìn dãy núi phía xa, và túi nước đã trống trong tay. 3 canh giờ sau, Tiêu Kính chết ở Hoàng Lăng, nguyên nhân là đột phát bệnh tim. Thái y không tra ra bất cứ vấn đề gì. Thái hậu đau buồn khôn xiết, hạ lệnh hậu táng, truy phong làm cung thân vương. Ta quỳ trước linh cữu, khóc đến trời đất tối sầm. Ai cũng nói ta tình sâu nghĩa nặng, nói cung thân vương thật có phúc, có một chắc phi như vậy. Chỉ mình ta biết ta đang khóc điều gì. Ta khóc cho chính mình năm 16 tuổi, khóc cho đứa con chưa chào đời, khóc cho từng ngày đêm suốt 5 năm qua. Nhưng ta không ngờ, sau khi Tiêu Kính chết, đao của Thái hậu lập tức kề lên cổ ta. Thẩm thị, Tiêu Kính chết rồi, ngươi cũng nên đi thôi. Bà ngồi đối diện ta, cười hiền từ. Ngươi tưởng ai ra thật sự để ngươi toàn thân rút lui sao? Ngươi biết quá nhiều bí mật. Ta cụp mắt. Thần thiếp hiểu là tốt. Bà phất tay. Hai mama bước lên, trên tay bưng giải lụa trắng. Nể tình ngươi giúp ai ra trừ Tiêu Kính, ai ra cho ngươi chết toàn thây. Ta cười, nhận lấy giải lụa trắng. Thái hậu, thần thiếp có một món quà muốn tặng người. Đây là thư tay năm xưa của Lý Quý phi, trong đó viết rõ Thái hậu đã sai bà ta hạ độc giết Sùng Phi Lâm thị của tiên đế như thế nào, cũng chính là mẫu thân của thần thiếp. Còn thứ này nữa. Ta vỗ tay, cửa điện bị đẩy ra, Tư hoàng tử Tiêu Dụ dẫn cấm quân bước vào. Thái hậu, ngươi còn nhận ra ngài ấy không? Sắc mặt Thái hậu trắng bệch. Ngươi sau khi Tiêu Kính chết, thần thiếp lập tức sai người liên lạc với tứ điện hạ. Ta đứng dậy, từ trên cao nhìn xuống bà,
Ngươi tưởng thần thiếp sẽ ngoan ngoãn chờ chết sao? Thần thiếp đã đợi ngày này suốt 16 năm. Bà ngã ngồi xuống đất. Ngươi điên rồi. Đúng, ta điên rồi, bị các người ép đến điên. Các người hại chết mẫu thân ta, hủy hoại đời ta, xem ta như quân cờ mặc sức sắp đặt. Giờ đến lúc các người trả nợ rồi. Ta phất tay. Tiêu Dụ bước lên, một kiếm đâm xuyên tim Thái hậu. Bà ngã xuống vũng máu, mắt trợn rất lớn, như chết không nhắm mắt. Ta ngồi xuống, khép mắt bà lại. Thái hậu, người nói đúng, ta thật sự muốn tự do. Nhưng tự do không phải do người ban, mà là do ta tự giành lấy. Ta đứng dậy nhìn Tiêu Dụ điện hạ, đến lúc ngài đăng cơ rồi. Thẩm Minh Nguyệt, nàng giúp bổn vương. Muốn gì? Thần thiếp muốn rời khỏi nơi này. Ta cười, hoàng cung này, thiên hạ này, thần thiếp đều không cần. Thần thiếp chỉ muốn một nơi non xanh nước biếc, sống nốt quãng đời còn lại. Hắn im lặng rất lâu, rồi bỗng hỏi, Thẩm Minh Nguyệt, nàng có từng hối hận không? Hối hận vì giết những người đó, hối hận vì đi con đường này, hối hận vì gặp Tiêu Kính. Không hối hận nếu không có những chuyện đó. Ta vẫn chỉ là Thẩm Minh Nguyệt mặc người thao túng, sẽ không trở thành ta của hôm nay. Ta xoay người đi về phía cửa điện, rồi bỗng dừng lại. Điện hạ, hãy làm một hoàng đế tốt, đừng để ta thất vọng. Ta không đến nơi non xanh nước biếc, ta trở về Thẩm gia, nơi tất cả bắt đầu. Phụ thân đã bệnh chết từ lâu, Thẩm gia suy tàn, phủ đệ hoang vắng. Ta bước vào đình giữa hồ năm đó, ngồi ở nơi huynh trưởng chết đuối, nhìn bóng mình dưới nước. Người phụ nữ dưới nước vẫn dịu dàng, nhưng tóc đã bạc trắng. Ta mới 21 tuổi, vậy mà tóc đã bạc rồi. Đêm đó ta châm một mồi lửa, lửa bắt đầu cháy từ viện của mẫu thân, nơi chứa tất cả ký ức của ta. Ngọn lửa liếm qua xà trạm Cồ Sôn, liếm qua căn phòng ta từng ở, liếm qua nơi ăn thịt người này. Ta ngồi giữa lửa, không chạy. Khi lửa nuốt lấy ta, ta không khóc. Ta chỉ nhớ rất nhiều năm trước, khi mẫu thân còn sống, người từng ôm ta nói, Minh Nguyệt của mẹ, phải một đời bình an vui vẻ. Xin lỗi mẹ, con gái khiến mẹ thất vọng rồi. Ta ngồi trên ghế đá trong đình giữa hồ, đầu ngón tay lướt qua lan can lạnh ngắt. Nơi này từng thấm máu của huynh trưởng, từng chôn tiếng khóc của đứa con chưa chào đời, nay chỉ còn tường đổ gạch nát. Cùng ta chờ bị thiêu rụi. Lửa từ viện cũ của mẫu thân lan tới. Trong tiếng lửa cháy, ta như nghe thấy tiếng tiệc cung năm 16 tuổi. Nghe bà đỡ nói đó là một bé trai đã thành hình. Nghe lời nói dối dịu dàng của Tiêu Kính, nghe mưu tính lạnh lẽo của Thái hậu. Những âm thanh đó quấn lấy ta suốt 5 năm, như dây độc cắm sâu vào xương máu, không nhổ được, cũng chẳng muốn nhổ. Lửa liếm lên tà váy, ta vẫn không nhúc nhích, hơi nóng bỏng rát da thịt, như lại khiến ta tỉnh táo hơn bao giờ hết. Ta không phải đang đi chết, ta đang trở về đúng chỗ. Thẩm Minh Nguyệt ngây thơ, dịu dàng kia, đã chết từ lúc uống ly rượu độc trong cung yến. Kẻ sống sót chỉ là một cái xác rỗng dựa vào thù hận mà tồn tại. Nay nợ đã trả xong, thù cũng đã bao hết, cái xác rỗng này cũng nên trả về trời đất. Khoảnh khắc ý thức dần tan biến, ta thấy trong ánh lửa có một bóng người bước tới, là mẫu thân, người mặc bộ váy trắng ta nhớ nhất. Ánh mắt dịu dàng, như vô số lần ôm ta ngày trước. Người vươn tay về phía ta, Minh Nguyệt, mẹ đến đón con. Ta muốn đưa tay nắm lấy, nhưng đầu ngón tay xuyên qua ảo ảnh, chỉ nắm được một nắm tròn nóng bỏng. Hóa ra đến cả sau khi chết, ta cũng chẳng có được phút bình yên. Khi mở mắt lần nữa, không có âm phủ, không có cầu nại hà, chỉ có màn sương trắng xóa. Cơ thể không còn đau vì bị thiêu, chỉ còn cảm giác nhẹ bẫng, trống rỗng, như đang trôi trên mây. Ta cúi đầu nhìn tay mình, trắng trẻo, mảnh mai, không máu, không vết thương, là dáng vẻ năm 16 tuổi, khi chưa trải qua kiếp nạn. Ngươi tỉnh rồi, một giọng già nua vang lên trong xương. Ta ngẩng mắt nhìn, thấy một lão giả mặc đạo bào, tay cầm phất trần đứng giữa màn sương. Ông có gương mặt hiền hòa, nhưng lại mang vẻ lạnh nhạt của người nhìn thấu thế sự. Ông là ai? Ta mở miệng, giọng lạnh nhạt, chẳng còn chút sức lực. Lão giả phất nhẹ phất trần, sương mù tan đi vài phần. Ta là người giữ hồn, chấp niệm của ngươi quá sâu, nợ máu quá nặng, từ nay hồn phách không được vào luân hồi, chỉ có thể kẹt trong khe hở âm dương này. Ta bật cười khẽ, nụ cười không buồn không vui. Ta sớm biết sẽ có kết cục này. Hai tay nhuốm máu, giết chồng, giết huynh, ép chết thái hậu. Người như ta vốn không xứng được luân hồi. Ngươi thật sự nghĩ mình sống chỉ để báo thù sao? Lão giả nhìn ta, ánh mắt sắc như đao. Ngươi giết Thẩm Chiêu Tuyết là để trả thù cho con, giết Thẩm Minh Sơn là để rửa hận cho mình, giết thái hậu là để báo thù cho mẹ, nhưng ngươi giết Tiêu Kính thật sự chỉ vì hận sao? Lòng ta trầm xuống, không nói gì. Cái tên Tiêu Kính như một cây kim mảnh đâm vào trái tim đã tê dại của ta. Ta hận hắn tính kế ta, lợi dụng ta, phụ bạc ta, nhưng cũng từng trong vô số đêm khuya tham luyến chút dịu dàng của hắn, từng tin câu ta chưa từng hối hận vì cứu nàng khi tự tay đưa độc dược cho hắn uống. Ta thấy sự tin tưởng và lệ thuộc trong mắt hắn. Khoảnh khắc ấy, lòng ta không phải không dao động, ta chỉ ép mình bóp chết chút tình cảm yếu ớt đó. Trong thù hận, ngươi dùng báo thù lấp đầy chính mình, tưởng như vậy sẽ quên được nỗi đau, nhưng đến cuối cùng, báo thù lại thành xiềng xích mới. Lão giả thở dài, ngươi hủy Thẩm gia, hủy Tiêu Kính, hủy thái hậu, cuối cùng hủy cả chính mình, nhưng ngươi thật sự được giải thoát chưa? Ta nhìn màn sương trắng xóa, hốc mắt bỗng nóng lên. Trước ta cứ tưởng báo được thù sẽ vui,
Nhưng Tiêu Kính chết, ta không thấy hả hê. Thái hậu bị giết, ta cũng không nhẹ nhõm. Thẩm gia hóa thành cho bụi, ta chỉ thấy trống rỗng vô tận. Ta như một người phụ nữ lạc đường, dốc hết sức đi đến cuối đường, mới phát hiện cuối đường chẳng có gì, mà đường quay lại cũng bị chính ta đốt sạch. Ta nên làm gì? Ta khẽ hỏi, giọng mang theo nỗi mệt mỏi chưa từng có. Lão giả giơ tay, phất trần chỉ vào sâu trong xương, đi nhìn nhân gian ngươi để lại đi. Nhìn xong lần cuối này, ngươi có thể chọn mãi kẹt nơi đây, hoặc để hồn phách tan hết, hóa thành một làn gió giữa trời đất. Thật sự tự do. Sương mù cuộn lên, trước mắt hiện ra cảnh nhân gian. Trong hoàng cung, tân đế Tiêu Dụ đăng cơ, chăm lo triều chính, chỉnh đốn triều cương, bách tính an cư lạc nghiệp, không còn cảnh gió tanh mưa máu năm xưa. Hắn thường đứng trên tường cung, nhìn về hướng Thẩm gia, vẻ mặt phức tạp. Ta biết hắn vẫn nhớ câu hãy làm một hoàng đế tốt, cũng nhớ người dẫn đường hai tay nhuốm máu là ta. Vương phủ xưa đã hết cảnh phồn hoa, không ai còn nhắc đến Thẩm Chiêu Tuyết, Tô Vãn Tình cũng chẳng còn ai nhớ tới, cả Trác Phi Thẩm Minh Nguyệt từng dốc hết cho Tiêu Kính. Chỉ có cây mai trong sân vẫn nở hoa mỗi năm, như đang tưởng niệm một quá khứ bị lãng quên, nên cũ Thẩm gia đã bị lửa thiêu thành bãi đất trắng. Cỏ cây mọc đầy, không còn nửa phần dáng vẻ năm xưa. Người qua đường không biết nơi này từng xảy ra chuyện gì, chỉ xem đó là một khu đất hoang cũ. Thỉnh thoảng có trẻ nhỏ chạy chơi trên phế tích, tiếng cười trong trẻo, không vương bụi trần. Ta nhìn tất cả, bỗng nước mắt rơi như mưa. Ta dùng cả đời để báo thù, hủy hết những kẻ từng hại ta, cũng hủy luôn chính mình, nhưng không ngờ cuối cùng đổi lại là thiên hạ thái bình, là năm tháng yên vui. Những người ta từng hận, từng oán, từng giết đều đã hóa thành bụi đất, còn thứ ta dốc hết để bảo vệ không phải vinh hoa phú quý, không phải quyền khuynh thiên hạ, mà là trên đời này đừng còn ai giống ta, bị số mệnh nghiền nát đến đáng thương. Ta hiểu rồi. Ta lau nước mắt, nhìn lão già, ánh mắt bình yên và nhẹ nhõm. Ta không muốn vào luân hồi, cũng không muốn mãi kẹt ở đây. Vậy ngươi muốn gì? Ta muốn hồn phách tan đi, hóa thành gió mát. Ta nhìn về phía xa, khóe môi nở một nụ cười thật sự nhẹ nhõm. Từ nay không vướng bận, không hận, không ngăn trở, lướt qua núi xanh, chạm qua nước biếc, ngắm hết khói lửa nhân gian, không bao giờ bước vào hồng trần tranh đấu nữa. Lão già gật đầu, phất trần lóe sáng, chấp niệm tan hết, mới được tự do đi đi. Thẩm Minh Nguyệt. Sương mù lập tức tản ra, cơ thể ta ngày càng nhẹ, ngày càng trong suốt. Ta nhìn nhân gian lần cuối, không lưu luyến, không tiếc nuối. Thẩm Minh Nguyệt năm 16 tuổi đã chết, Thẩm Minh Nguyệt năm 21 tuổi đã hủy. Giờ đây linh hồn đầy thù hận này cuối cùng cũng tan biến. Gió lướt qua nhân gian, ta hóa thành một làn trong đó, bay qua mái cong hoàng cung, xuyên qua phế tích Thẩm gia, lướt qua mưa khói giang nam và cát vàng phương bắc. Ta thấy trẻ con cười đùa, thấy người yêu tựa vào nhau, thấy người mẹ ôm đứa trẻ trong tã, kẽ thì thầm. Ta thấy bình an vui vẻ, thấy năm tháng yên bình, thấy những điều tốt đẹp cả đời ta chưa từng có. Hóa ra đây chính là tự do, không phải hủy diệt, không phải trốn chạy, mà là buông bỏ mọi chấp niệm, hòa giải với quá khứ, hòa giải với chính mình. Một kiếp chiều tàn, ân oán đã hết, gió mát tự đến. Từ nay trên đời không còn Thẩm Minh Nguyệt, chỉ còn một làn gió trong, năm tháng tự tại giữa nhân gian.